Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng tìm hiểu qua các tin tức quốc tế cập nhật. Xung đột Đông Âu tiếp tục là chủ đề nóng trên các phương tiện truyền thông. Giữa lúc chiến sự Ukraine tăng nhiệt đồng loạt trên các mặt trận tiền tuyến, đặc biệt là nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga vừa tuyên bố giành quyền kiểm soát thêm một khu định cư ở miền Đông. Ba Lan cảnh báo khả năng Nga sẽ giành chiến thắng trong cuộc xung đột với Ukraine. Trong khi lãnh đạo Cộng hòa Chechnya thuộc Nga tuyên bố việc phương Tây tìm cách khiến Liên bang Nga tan rã là một nỗ lực vô ích, thì một nhà tuyên truyền Nga mô tả xung đột Ukraine là một tập phim trong cuộc chiến giữa nước này với Mỹ. Ở một diễn biến khác, Tổng thống Volodymyr Zelensky đăng hình ảnh binh lính Ukraine mang phù hiệu Đức Quốc xã. Cựu Thủ tướng Italy đổ lỗi cuộc chiến ở Ukraine là do Tổng thống của chính nước này, ông Zelensky. Các tin tức quốc tế thế giới nổi bật khác. Theo Nikkei Asian, Hạ viện Mỹ sắp phái thêm phái đoàn đến thăm đảo Đài Loan, bất chấp có thể chọc giận Bắc Kinh. Cựu Ngoại trưởng Cộng hòa Chypre đắc cử trở thành Tổng thống mới của nước này. Liên Hợp Quốc cảnh báo số người chết trong động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria tăng lên 50.000 người. Ước tính thảm họa động đất khiến Thổ Nhĩ Kỳ thiệt hại kinh tế 84 tỷ đô la Mỹ. Ai Cập đối mặt thách thức bùng nổ dân số. Thắng Cressy, Sinner vô địch APT Montpellier. Cuối chương trình hôm nay sẽ là những hình ảnh đặc sắc về các lễ hội vừa diễn ra ở một số nơi trên thế giới. Lễ hội bơi lội mùa đông năm nay ở Ba Lan chứng kiến số lượng người tham gia kỷ lục. Cùng chìm đắm trong sắc màu lễ hội Banho de Mar ở Fantasy, phủ kín đường phố Salvador, Brazil. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay, ngày 13 tháng 2. Như thường lệ, chương trình mở đầu với những cập nhật về tình hình chiến sự Đông Âu. Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda vừa đưa ra cảnh báo rằng Nga sẽ giành chiến thắng trong cuộc xung đột ở Ukraine nếu phương Tây không nhanh chóng tăng cường viện trợ cho chính quyền Kiev. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Le Figaro của Pháp, khi được hỏi về khả năng Nga giành chiến thắng ở Ukraine, ông Duda trả lời, vâng, họ có thể nếu Ukraine không nhận được sự hỗ trợ khẩn cấp trong những tuần tới. Trong trường hợp đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ thắng. Theo nhà lãnh đạo Ba Lan, chính quyền Kiev có nhân lực nhưng không có cơ sở hạ tầng quân sự hiện đại. Bình luận về phát biểu của Tổng thống Ba Lan, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova viết trên Telegram rằng dù phương Tây vội vã vũ trang cho Ukraine, nhưng điều đó cũng không thể làm thay đổi kết quả cuộc xung đột. Việc chuyển giao vũ khí sẽ không giúp ích được gì. Chúng đang khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Sám hối về những gì đã làm là lối thoát duy nhất cho phương Tây. Nữ ngoại giao nhận định. Ba Lan là một thành viên EU và là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine mạnh mẽ nhất trong cuộc xung đột với Nga, đã cam kết cung cấp cho nước láng giềng 14 xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất và 60 xe tăng T-72 cải tiến từ thời Liên Xô. Trong khi đó, tờ Telegraph ở Anh Quốc vừa qua đưa tin, các quan chức quốc phòng của nước này đang thảo luận về kế hoạch sản xuất vũ khí và xe bọc thép ở Ukraine. Đồng thời, một số giám đốc điều hành của các công ty sản xuất quốc phòng đã đến thăm thủ đô Kiev nhằm lựa chọn các doanh nghiệp địa phương để liên doanh. Telegraph tiết lộ rằng các nhà sản xuất của Vương quốc Anh lo ngại những đối thủ ở Pháp và Đức sẽ đạt được thỏa thuận với Kiev trước. Trích dẫn lời của một giám đốc điều hành cho biết, các buổi đàm phán sản xuất vũ khí ở Ukraine là một cuộc chạy đua để London đứng ở vị trí hàng đầu. Nguồn tin cũng cho biết, việc sản xuất vũ khí ở Ukraine cần phải có sự chấp thuận của chính phủ Anh. Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh phương Tây tăng cường viện trợ cho Ukraine vì lo ngại tình hình chiến trường sẽ nóng lên vào mùa xuân. Tuần trước, Thủ tướng Rishi Sunak đã tiếp đón Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Ông Sunak cho biết Anh Quốc sẽ cân nhắc cẩn trọng với yêu cầu cung cấp máy bay chiến đấu của Ukraine. Trước đó, London đã cam kết cung cấp xe tăng chiến đấu Triangle 2 cho quân đội Kiev. Trong khi đó, Nga đã nhiều lần cảnh báo rằng việc vũ khí của phương Tây tràn ngập lãnh thổ Ukraine sẽ khiến xung đột kéo dài và leo thang đến mức không thể tưởng tượng được. Cũng trong ngày 10 tháng 2, nhà lãnh đạo Cộng hòa Chechnya thuộc Nga, ông Ramzan Kadyrov cũng có bình luận gây chú ý về mối quan hệ giữa Moscow và Kiev cũng như phương Tây. Cụ thể, ông Kadyrov cho rằng phương Tây đang tìm cách khiến Liên bang Nga tan rã, nhưng nỗ lực này là vô ích vì chỉ có Nga mới tự định hình được đường biên giới của chính nước này. Phương Tây đã thực hiện nỗ lực đó từ những năm 1990. Ông Kadyrov viết trên Telegram, đồng thời nhấn mạnh rằng
Biên giới nước Nga chỉ thay đổi nếu chính bản thân họ muốn điều này. Bình luận được nhà lãnh đạo Cộng hòa Chechnya đưa ra sau khi một quan chức Ukraine đưa ra một kịch bản mà trong đó Liên bang Nga sẽ bị chia thành những quốc gia nhỏ hơn. Cụ thể, người đứng đầu Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Alexei Danilov tuyên bố rằng nước Nga sẽ tan rã, Chechnya, Tatarstan, Dagestan sẽ được tự do. Điều này sẽ xảy ra trong tương lai gần. Lần cuối biên giới Nga thay đổi là vào tháng 9 năm ngoái, khi nước này tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Tuy nhiên, phía Ukraine và phương Tây không công nhận. Cùng ngày, nhà sản xuất Julia Davis của bộ phim Russian Media Monitor vừa chia sẻ một đoạn video lên Twitter. Trong đó, một nhà tuyên truyền người Nga tên Dmitry Kulikov đã nói rằng xung đột ở Ukraine là một tập phim trong cuộc chiến với Mỹ. Đoạn clip được trích ra từ chương trình của kênh Russian 1. Ông Kulikov cho rằng Nga đã chiến tranh liên tục với Mỹ kể từ năm 1945, sau khi Thế chiến thứ hai kết thúc. Ông nói, cuộc chiến với Mỹ đã diễn ra trong gần 80 năm, và Ukraine là một giai đoạn lịch sử trong 80 năm này. Nhà tuyên truyền phát biểu tiếp, điều đó có nghĩa là xung đột sẽ vượt ra ngoài lãnh thổ Ukraine. Mục tiêu chính của nước Nga không phải là loại bỏ Ukraine, mà là buộc phương Tây và Mỹ rời khỏi cuộc chiến địa chính trị kéo dài quá lâu này. Mỹ và Liên Xô đã cạnh tranh nhau trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Quan hệ giữa Washington và Moscow đều được cải thiện, nhất là trong thời kỳ cầm quyền của cựu Tổng thống George Walker Bush. Mối quan hệ sau đó trở nên tồi tệ dưới thời chính quyền Barack Obama do Nga can thiệp quân sự vào Georgia và tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea của Ukraine. Hiện tại, mối quan hệ giữa hai nước được cho là ở mức tệ nhất từ trước đến nay khi Tổng thống Joe Biden liên tục ủng hộ cho Ukraine. Bàn luận đến vấn đề vũ khí hạt nhân, ông Kulikov cho rằng, tôi nghĩ chính quyền Moscow đang bị mắc kẹt ở chỗ này. Người Nga chưa làm gì cả. Họ không có giải pháp nào cho tình thế tiến thoái lưỡng nan này. Trong chương trình còn có sự xuất hiện của Chủ tịch Viện Trung Đông Yevgeny Satanovsky. Vị này cho rằng phi hạt nhân hóa và phi quân sự hóa Mỹ nên là mục tiêu của Moscow. Ông Satanovsky nhận định rằng Nga không gây chiến với NATO mà là với Mỹ. Cả hai nhà tuyên truyền đều khẳng định Nga nên khôi phục lại biên giới trước kia. Theo đó, Moscow sở hữu cả một phần lãnh thổ Ba Lan và bang Alaska của Mỹ. Hiện đoạn clip đã được thu hút hơn 194 triệu lượt xem trên Twitter. Newsweek đã liên hệ với Điện Kremlin để yêu cầu phản hồi về phát biểu của các nhà tuyên truyền Nga. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Theo đài RT, hôm 12 tháng 2, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã đăng tải một bức ảnh ghi lại khoảnh khắc một người lính Ukraine đang nghỉ ngơi ở chiến hào. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là trên quân phục của người lính này có biểu tượng từng được một đơn vị khét tiếng của Đức Quốc xã sử dụng trong Thế chiến II. Theo bức ảnh, tấm phù hiệu có hình đầu lâu màu đen trắng được thêu bên vai trái của người lính Ukraine. Sư đoàn xe tăng SS số 3, một đơn vị tinh nhuệ khét tiếng của Đức Quốc xã, từng tàn sát dân thường ở Pháp và mặt trận phía Đông, đã sử dụng biểu tượng này trong Thế chiến II. Theo đài RT, đây không phải là lần đầu tiên hình ảnh lực lượng chính quy bán quân sự của Ukraine mang phù hiệu hay hình xăm liên quan đến chủ nghĩa phát xít xuất hiện trên mạng xã hội. Hồi tháng 5 năm ngoái, Tổng thống Zelensky từng chia sẻ hình ảnh một người lính Ukraine cũng mặc quân phục có phù hiệu tương tự. Tuy nhiên, bài đăng sau đó nhanh chóng bị gỡ xuống. Đến tháng 10, một hình ảnh khác ghi lại chuyến thăm của Tổng thống Zelensky đến tiền tuyến. Một trong những nhân viên an ninh hộ tống nhà lãnh đạo đã mặc áo thêu phù hiệu Đức Quốc xã. Cho đến nay, Kiev chưa có bình luận về những phù hiệu được cho là của Đức Quốc xã trên quân phục của lực lượng Ukraine. Cùng ngày, cựu Thủ tướng Italy Silvio Berlusconi đã lên tiếng đổ lỗi xung đột hiện nay ở Ukraine là do Tổng thống Volodymyr Zelensky. Sau đó, ông sẽ không thực hiện các cuộc hội đàm với nhà lãnh đạo này nếu còn tại vị. Ông Berlusconi, 86 tuổi, vốn có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt vào cuối tháng 2 năm ngoái, cựu Thủ tướng Italy cho rằng ông Putin đã bị đẩy vào cuộc chiến và ông ấy chỉ muốn những người tử tế lên lãnh đạo Ukraine. Ông Berlusconi nhận định rằng nếu Tổng thống Zelensky ngừng tấn công hai nước Cộng hòa tự xưng ở Donbass thì chiến tranh đã không xảy ra. Ông nói, tôi cảm thấy hành vi của ngài Zelensky rất tiêu cực. Trong khi nữ Thủ tướng đương nhiệm Meloni cam kết sự ủng hộ dành cho Ukraine. Ông Berlusconi lại cho rằng Mỹ nên gây áp lực lên Ukraine bằng cách ngừng cung cấp vũ khí và hứa hẹn một chương trình viện trợ lớn nếu Kiev chấp nhận ngừng bắn. Liên quan đến các vụ nổ trên đường ống dẫn khí đốt Nord Stream,
Mới đây, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng các quan chức Mỹ về cơ bản đã thừa nhận họ đứng sau vụ việc này với mục đích ngăn cản Moscow nối lại quan hệ hữu nghị với Đức. Trong cuộc phỏng vấn gần đây, ông Lavrov nói rằng, người Mỹ biết chúng tôi hợp tác với Đức rất tốt trong nhiều năm qua. Moscow, Berlin là một liên minh hùng mạnh dựa trên các nguồn năng lượng Nga và công nghệ của Đức. Điều này đã đe dọa đến vị trí độc quyền của nhiều tập đoàn đến từ Mỹ. Ông Lavrov nói thêm. Do đó, Washington quyết định phá hủy liên minh này bằng cách tấn công các đường ống dẫn dầu từ Nga đến châu Âu thông qua Đức. Ông Lavrov cho rằng các quan chức Mỹ đã thừa nhận vụ nổ là do Washington gây ra. Họ thậm chí còn bàn luận về vụ nổ một cách thản nhiên. Theo RT, phát biểu của ông Lavrov đang đề cập tới bình luận của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland. Trong phiên điều trần tại Thượng viện, bà Nuland nói rằng, tôi rất hài lòng khi đường ống Nord Stream 2 hiện chỉ còn là khối kim loại dưới đáy biển. Nhà ngoại giao hàng đầu nước Nga cho rằng phương Tây và Mỹ đang xúi giục Ukraine chống lại Nga, đồng thời ra sức ngăn chặn mối quan hệ hợp tác của Moscow và Berlin. Bình luận của ông Lavrov được đưa ra chỉ vài ngày sau khi nhà báo điều tra Seymour Hersh của Mỹ công bố báo cáo cho thấy Washington đã phá hủy đường ống. Cụ thể, báo cáo cho biết chất nổ đã được Hải quân Hoa Kỳ cài đặt ở các đường ống Nord Stream vào tháng 6 năm 2022 dưới lớp vỏ bọc tập trận quân sự của NATO. Sau đó, chúng đã phát nổ vào cuối tháng 9. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Andrene Watson đã lên tiếng phủ nhận và khẳng định báo cáo là hoàn toàn sai sự thật và hư cấu. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới, hãng tin Nikkei Asia vừa dẫn lời một nhà lập pháp Mỹ tiết lộ rằng Ủy ban chọn lọc về Trung Quốc của Hạ viện đang thảo luận về việc gửi thêm một phái đoàn quốc hội đến thăm đảo Đài Loan trong năm nay, bất chấp động thái này có thể chọc giận Bắc Kinh. Hạ nghị sĩ Rob Wittman trong Ủy ban chọn lọc với Nikkei Asia rằng một số thành viên quốc hội đang cân nhắc khả năng đến thăm đảo Đài Loan. Ông Wittman thừa nhận chuyến đi có thể làm Trung Quốc tức giận vì Bắc Kinh xem hòn đảo là một phần lãnh thổ của đại lục. Tuy nhiên, ông Wittman lập luận rằng, tôi nghĩ chuyến thăm là cần thiết để Washington gửi tín hiệu ủng hộ Đài Loan mạnh mẽ. Ủy ban chọn lọc về Trung Quốc được thành lập chỉ một tháng sau khi Đảng Cộng hòa nắm quyền kiểm soát Hạ viện Hoa Kỳ, với mục tiêu tìm cách đối phó với những thách thức đến từ Trung Quốc trong nhiều lĩnh vực như an ninh, kinh tế và thương mại. Trao đổi với Nikkei Asia, ông Wittman lưu ý rằng phái đoàn Mỹ có thể tổ chức một phiên điều trần tại đảo Đài Loan nếu chuyến đi diễn ra. Tháng trước, truyền thông Mỹ cũng đưa tin tân Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy có thể thăm hòn đảo vào mùa xuân năm nay. Sau đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cảnh báo Washington về những hành động liên quan đến Đài Loan. Bắc Kinh kêu gọi Mỹ tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc. Năm ngoái, chuyến thăm của cựu Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đến đảo Đài Loan đã khiến cho mối quan hệ Mỹ-Trung ngày càng căng thẳng. Hôm 12 tháng 2, người dân Cộng hòa Chypre đã đi bỏ phiếu vòng 2 của cuộc bầu cử tổng thống. Sau khi 100% số phiếu được kiểm, cựu Ngoại trưởng Nikos Christodoulidis được xác định là người giành chiến thắng, qua đó trở thành nhà lãnh đạo mới của nước này, một quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU. Theo kết quả kiểm phiếu, ông Christodoulidis, 49 tuổi, nhận được 51,92% sự ủng hộ của các cử tri Cộng hòa Chypre. Trong khi đó, đối thủ của ông và cũng là một đồng nghiệp làm trong ngành ngoại giao, ông Andres Marogiannis, 66 tuổi, giành được 48,1%. Tại vòng 1 diễn ra trước đó một tuần, hai nhà chính trị này dẫn đầu trong số 14 ứng viên, cũng với kết quả suýt sau lần lượt là 32,04% và 29,59%. Theo nhận định của giới chuyên gia, chính phủ mới của ông Christodoulidis sẽ phải đối mặt với các thách thức liên quan đến nạn tham nhũng, tình trạng bế tắc trong tiến trình đàm phán tái thống nhất với cộng đồng người Chypre gốc Thổ Nhĩ Kỳ, cũng như các vấn đề khác về kinh tế và tranh chấp lao động. Reuters cùng ngày đưa tin, Tổng thống Israel Isaac Herzog đã đưa ra kế hoạch thỏa hiệp vào cuối tuần qua nhằm ngăn chặn sự sụp đổ hiến pháp của quốc gia và làn sóng biểu tình có thể dẫn đến bạo lực. Kế hoạch được đưa ra sau khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu yêu cầu cải cách tư pháp và vấp phải sự phản đối từ đông đảo quần chúng. Trong bài phát biểu trên sóng truyền hình hôm 12 tháng 2, Tổng thống Herzog đã kêu gọi các nhà lập pháp trong liên minh cầm quyền hoãn kế hoạch cải cách tư pháp. Trong khi đó, Quốc hội Israel sẽ thực hiện các bước đầu tiên trong tuần này. Nhóm chính trị đối lập cáo buộc Thủ tướng Netanyahu muốn kiểm soát hệ thống tòa án nhiều hơn, ngay cả khi ông đang bị xét xử về tội tham nhũng. Các đợt biểu tình đã nổ ra nhằm kêu gọi chính phủ ngưng can thiệp vào hệ thống tư pháp.
Ông Netanyahu đã phủ nhận cáo buộc tham nhũng và khẳng định cải cách tư pháp là nhằm mục đích khôi phục sự cân bằng quyền lực giữa các nhà chức trách Israel. Tổng thống Herzog nói, chúng ta đang trên bờ vực sụp đổ hiến pháp và xã hội có thể đối mặt với tình trạng bạo loạn. Người dân và chính phủ đang có những bất đồng vô cùng lớn. Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy đa số người dân Israel không ủng hộ chính sách cải cách tư pháp của Thủ tướng Netanyahu. Liên quan đến các trận động đất nhấn chìm Thổ Nhĩ Kỳ và Syria vào cảnh tang thương trong thánh lễ ngày Chủ nhật 12 tháng 2 bên ngoài quảng trường Thánh Peter Vatican, Đức Giáo hoàng Francis cùng các tín hữu đã thành khẩn cầu nguyện cho những nạn nhân của thảm kịch này. Trong lời rao giảng từ ô cửa sổ tòa thánh Vatican, Đức Thánh Cha Francis đã nhắc đến nỗi đau mà những người dân vô tội đang gánh chịu, đồng thời kêu gọi toàn thế giới cùng chung tay hướng về hai quốc gia. Ghi nhận tại Syria, cuộc nội chiến kéo dài 12 năm và bất ổn xã hội đang gây ra nhiều khó khăn cho công tác cứu hộ và viện trợ. Khu vực Tây Bắc Syria, nơi quân nổi dậy đang kiểm soát, là địa điểm bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi hai trận động đất tuần qua. Thưa quý vị, tính đến 10 giờ sáng nay, ngày 13 tháng 2, theo giờ Việt Nam, số người chết trong trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã vượt qua 34.000 người. Ông Martin Griffiths, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc, cũng là điều phối viên của cơ quan, cảnh báo con số này sẽ tăng lên 50.000 người. Cuối tuần qua, ông Griffiths đã có chuyến thăm đến thành phố Kahramanmaraş của Thổ Nhĩ Kỳ, một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của trận động đất. Vị quan chức Liên Hợp Quốc nhận định rằng thảm họa này là sự kiện tồi tệ nhất trong 100 năm tại khu vực, đồng thời dự đoán sẽ có thêm hàng chục nghìn người chết được báo cáo trong những ngày tới. Theo ông Griffiths, 72 giờ sau thảm họa là khoảng thời gian vàng để giải cứu. Dù nó đã qua, nhưng vẫn có những người sống sót được kéo ra khỏi đống đổ nát. Hiện nay, hàng chục nghìn nhân viên cứu hộ địa phương và quốc tế vẫn đang lùng sục các khu dân cư bị san bằng, bất chấp thời tiết lạnh giá với hy vọng tìm thấy sự sống. Bên cạnh hoạt động cứu hộ, các nỗ lực viện trợ nhân đạo cũng đang được gấp rút triển khai. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, gần 26 triệu người bị ảnh hưởng bởi trận động đất hôm 6 tháng 2. Chỉ tính riêng Syria, có tới 5,3 triệu người đã trở thành người vô gia cư sau thảm họa. Bloomberg trích dẫn báo cáo của một nhóm phân tích kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, các trận động đất vào đầu tuần trước đã khiến nước này thiệt hại kinh tế lên đến 84 tỷ đô la Mỹ, tương đương 1/10 GDP quốc gia. Con số nêu trên cao hơn đáng kể so với ước tính được cơ quan xếp hạng tín dụng Fitch của Mỹ và ngân hàng Bank of America đưa ra trước đó, với mức trung bình là 4 tỷ đô la Mỹ. Hôm 6 tháng 2, hai trận động đất 7,7 và 7,6 độ Richter đã tấn công miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền Bắc Syria. Cho đến nay, thảm họa này đã được đánh giá là thiên tai gây nhiều thương vong nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ kể từ trận động đất mạnh 7,8 độ Richter năm 1939, tàn phá thành phố Erzincan và khu vực lân cận, giết chết 32.000 người và khiến 100.000 người khác bị thương. Thổ Nhĩ Kỳ từng chứng kiến một trận động đất kinh hoàng khác vào năm 1999 ở tỉnh Kocaeli, cướp đi sinh mạng của hơn 17.000 người. Tại đảo North Island, miền Bắc New Zealand, khoảng 58.000 hộ gia đình đã rơi vào cảnh mất điện khi cơn bão Gabrielle đổ bộ nơi này, mang theo mưa lớn và gió giật mạnh. Trước đó, bão Gabrielle đã càn quét đảo Norfolk của Australia vào tối ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương và hiện đang tấn công phía bắc New Zealand. Cơ quan khí tượng địa phương dự báo ảnh hưởng của bão sẽ tiếp tục mạnh lên khi nó tiến gần hơn vào đất liền trong ngày hôm nay 13 tháng 2. Bà Rachel Kelleher, quan chức dịch vụ khẩn cấp thành phố Auckland, khu vực nằm trong tầm ảnh hưởng của bão cho biết, tác động của bão đang ở giai đoạn đầu và sẽ trở nên nghiêm trọng hơn từ cuối ngày 13 tháng 2 cho đến sáng ngày 14 tháng 2. Theo Reuters, trường học và văn phòng của chính quyền thành phố ở Auckland đã được lệnh đóng cửa. Người dân cũng được khuyến cáo hạn chế đi du lịch trong thời gian này. Lực lượng phòng vệ quốc gia New Zealand đã triển khai 150 nhân viên cứu hộ khắp Auckland và khu vực lân cận để kịp thời đáp ứng các nhu cầu hỗ trợ của người dân. Theo cơ quan khí tượng New Zealand, lượng mưa tại Whangarei, một thành phố phía bắc Auckland, đã đạt 100,5 mm trong 12 giờ qua, trong khi sức gió được ghi nhận ở ngoài khơi Auckland là 159 km/h. Mới đây, người đứng đầu Hội đồng Dân số Quốc gia Ai Cập NPC, ông Tarek Tawfiq đã lên tiếng cảnh báo về những thách thức mà nước này phải đối mặt khi dân số đang trên đà tăng quá nhanh. Hôm 12 tháng 2, Ủy ban Y tế thuộc Quốc hội Ai Cập đã tổ chức cuộc thảo luận về các tác động của tình trạng bùng nổ dân số ở nước này. Bên lề sự kiện,
Ông Taufik cho biết, dân số của Ai Cập dự kiến sẽ tăng từ 142 lên 157 triệu người vào năm 2050. Điều này sẽ tạo ra áp lực lớn lên hàng loạt lĩnh vực xã hội như cơ sở hạ tầng, y tế, giáo dục, môi trường, văn minh đô thị và nhà ở. Theo người đứng đầu NPC, vùng thượng Ai Cập và các tỉnh biên giới đang có tỷ lệ sinh cao nhất do các chiến dịch kiểm soát sinh đẻ chỉ được triển khai rộng rãi ở khu vực thủ đô Cairo và đồng bằng sông Nile. Ông Taufik nêu những thành tựu của một số quốc gia như Trung Quốc, Singapore và Việt Nam trong nỗ lực kiểm soát dân số. Tuy nhiên, Ai Cập khó có thể áp dụng được những chính sách tương tự vì người dân nước này sẽ không chấp nhận tuân thủ theo các quy định nghiêm ngặt. Vị quan chức cho biết thêm, hiện 22 cơ quan tổ chức đang tham gia vào nỗ lực kiểm soát tình trạng gia tăng dân số ở Ai Cập, nhưng chưa tìm ra một chính sách nào hữu hiệu. Theo ông Taufik, nếu đà tăng vẫn tiếp tục như hiện nay, dân số Ai Cập sẽ đạt kỷ lục 205 triệu người vào năm 2100, tăng khoảng 10 lần so với năm 1951. Ở Venezuela, hàng trăm người trẻ từ khắp đất nước hôm 12 tháng 2 đã đổ về thủ đô Caracas để tổ chức các cuộc biểu tình ủng hộ chính phủ cũng như phe đối lập nhân dịp Ngày Thanh niên của nước này. Những người biểu tình đã nhảy múa và hô vang khẩu hiệu ủng hộ đảng cầm quyền của Tổng thống Nicolás Maduro trên các đường phố ở trung tâm thủ đô Caracas. Một người biểu tình tên Ocas Nava nói với Reuters, hôm nay các thanh niên không ở nhà. Họ đến buổi tuần hành để chứng tỏ rằng Venezuela có một thế hệ thanh niên biết tôn trọng chính mình. Trong khi đó, ở phía đông thủ đô Caracas, các nhóm thanh niên ủng hộ các đảng đối lập Venezuela đã tuần hành tới Hội đồng Bầu cử Quốc gia CNE để yêu cầu cơ quan này đảm bảo cho hơn 3 triệu thanh niên trong độ tuổi bầu cử được tham gia bỏ phiếu. Anh Jesus Mendoz, Chủ tịch Liên đoàn các trung tâm đại học nói rằng những người trẻ tuổi ở Venezuela hoàn toàn không có gì để ăn mừng. Anh nói, ngày nay, những người trẻ tuổi chúng tôi hiểu rằng cần phải tạo ra sự thay đổi về chính trị và kinh tế ở Venezuela. Vì vậy, chúng tôi tin cuộc bỏ phiếu sẽ tạo nên sự thay đổi. Ngày Thanh niên ở Venezuela là để tưởng niệm những người đã chiến đấu và hy sinh trong trận chiến La Victoria. Trong khi đó, Sở Cảnh sát Chihuahua, thành phố Mexico City vừa thông báo đang nhận chăm sóc một chú mèo nhân sư, giống mèo trụi lông có nguồn gốc từ Ai Cập, lang thang bên ngoài nhà tù Cerezo ở Ciudad Juárez. Con vật sau khi các nhân viên Sở Cảnh sát Chihuahua giải cứu đã được đưa đến trung tâm cứu hộ và nhận nuôi thú cưng của thành phố Ram để được chăm sóc y tế. Con mèo trụi lông trên thân có 2 hình xăm, một dòng chữ Made in Mexico và hình một con đại bàng, thường được các băng đảng tội phạm địa phương sử dụng. Cô Giselle Rubio, người đã chăm sóc con vật những ngày qua cho biết, con mèo không hung dữ và rất mến người, dù nó không có vẻ thân thiện với các loài động vật khác. Chú mèo hiện chưa sẵn sàng được nhận nuôi vì đang là một phần trong cuộc điều tra của chính phủ tiểu bang. Trong suốt quá trình này, con vật sẽ được chăm sóc theo đúng tiêu chuẩn cần thiết. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, tay vợt Jannik Sinner vừa có danh hiệu ATP đầu tiên ở mùa 2023 khi thắng Magnus Krejci trong trận chung kết giải Tour de France Open ở Montpellier. Trong ván đầu tiên, tay vợt hạt giống số 02 người Ý dù không vượt trội hơn ở khả năng giao bóng 1 trước Krejci, nhưng có được sự chính xác trong loạt tie break để thắng ván này 7-6, 7-3. Bước sang ván 2, cũng với thế trận cân bằng, Sinner có được bàn bẻ giao bóng quan trọng trong game 8, thẳng tiến đến chiến thắng chung cuộc 6-3, khép lại trận đấu sau hơn 1 giờ 30 phút. Chức vô địch ở Montpellier là danh hiệu ATP thứ 7 trong sự nghiệp của Jannik Sinner kể từ khi anh chuyển lên thi đấu chuyên nghiệp năm 2018. Với chiến thắng ở Pháp, tay vợt 21 tuổi sẽ vươn lên hạng 14 thế giới khi bảng xếp hạng quần vợt nam cập nhật trong tuần này. Phần cuối chương trình sẽ là những hình ảnh đặc sắc về các lễ hội vừa được tổ chức ở một số nơi trên thế giới. Bất chấp nhiệt độ dưới nước ở mức 2 độ C hôm Chủ nhật, gần 9.000 người đã tham gia lễ hội bơi mùa đông quốc tế lần thứ 20 được tổ chức ở bãi biển Melno, Tây Bắc Ba Lan. Trong ngày diễn ra sự kiện, nhiệt độ ngoài trời đo được ở mức 5 độ C và nhiệt độ dưới làn nước biển Baltic ở mức 2 độ C. Lễ hội bơi mùa đông Marsowani là truyền thống lâu đời ở Ba Lan. Người dân tin rằng việc ngâm mình dưới dòng nước lạnh buốt có thể cải thiện sức khỏe, tăng cường miễn dịch và rửa trôi đi những xui xẻo, phiền muội trong năm cũ. Sự kiện thường mở màn bằng cuộc diễu hành đầy màu sắc qua các đường phố thị trấn biển Melno trước khi di chuyển đến bãi biển. Nhiều người tham gia còn gây ấn tượng bằng những trang phục bơi độc lạ, tham gia những trò chơi dưới nước và trên bãi biển, tạo ra bầu không khí sôi động.
thị trưởng thị trấn Ogarosat Pezala cho biết. Sự kiện này được tổ chức tại Milano vào năm 2004 với sự tham gia của người dân Ba Lan cùng nhiều quốc gia khác như Đức, Ireland, Cộng hòa Iceland, Scotland, Cộng hòa Séc, Slovakia và Hungary với 8.893 người tham gia năm nay. Đây là con số cao nhất trong lịch sử lễ hội Masuani. Trong khi đó, khắp phố phường Salvador, Brazil mới đây phủ kín những màu sắc rực rỡ khi dòng người đổ về tham dự lễ hội Banho de Mar ở Fantasia, lễ hội tắm biển. Và những hình ảnh và bầu không khí rộn ràng của lễ hội này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Sau 2 năm không thể diễn ra vì dịch Covid-19, lễ hội Banho de Mar ở Fantasy ở phố biển Salvador, phía đông bắc Brazil đã trở lại, thu hút đông đảo người dân và khách du lịch tham gia. Với những bộ ngoại trang mùa hè, đồ tắm sặc sỡ, hòa mình trong âm nhạc, ẩm thực và những vũ điệu samba cuồng nhiệt. Chúng tôi muốn ăn mừng lễ hội hóa trang năm nay hoành tráng nhất có thể, bởi chúng tôi là những người đã bình an sau đợt dịch vừa qua và vẫn còn cơ hội gặp nhau. Banho de Mar ở Fantasy mang bầu không khí cuồng nhiệt trở lại với đường phố Salvador và mọi thứ thật tuyệt. Những người tham dự mặc trang phục lấp lánh và đội tóc giả nhảy múa theo giai điệu của tiếng kèn trống do những nhạc công đường phố biểu diễn ở quảng trường trung tâm. Và sau một ngày khiêu vũ, vui mừng, không gì tuyệt vời hơn khi được hòa mình trong dòng nước mát lạnh.